Chào tất cả các anh chị em. Ừm, Hôm nay là ngày thứ hai, ngày 3 tháng 8 năm 2020, là cái buổi thứ hai đầu tuần và cũng là đầu tháng 8. Ờ, thì có lẽ là trong tất cả các một năm mình thì cái họp giao ban thì thường chỉ có chỉ có cái mùa Tết là mình có cái ghi hình cái họp giao ban, nhưng mà hôm nay thì cũng xin phép tất cả các bạn, các anh các chị các em, cho phép anh hôm nay được ghi hình và trong vòng khoảng chừng 20 phút thôi, hoặc là tối đa là 30 phút cái buổi họp giao ban này. Tại vì cái thời điểm này đây là một cái thời điểm mà anh nghĩ nó rất là căng thẳng, với không chỉ là Điền Quân nói riêng mà với tất cả các cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và trên toàn thế giới nói chung. Hiện tại bây giờ nếu như các công ty nào càng lớn chừng nào thì anh nghĩ là cái mức độ ảnh hưởng nó càng nghiêm trọng chừng đó. Các cụm rạp chiếu phim te tua hết, rồi những cái loại các công ty du lịch giải trí, những khách sạn, tóm lại là những cái ngành mà liên quan đến giải trí thì thiệt hại rất là nặng nề. Thì trong cái bối cảnh đó anh nghĩ là Điền Quân mình hay là Coleman hay là cái team của Coleman hay team Cương Dừa đều là tình hình chung hết, và thật sự là mình cũng không có lường trước được. Nếu như mà đầu năm sau khi mà mình mới thoi thóp trở lại á, thì chưa kịp hoàn hồn nữa, thì mọi thứ mới có chạy được đâu đó chừng 1 tháng trở lại đây là thấy mọi thứ bắt đầu khởi sắc một chút xíu, thì lập tức là lại có thông tin mới đó. Thì chắc các anh chị em mình cũng biết rồi ha, chứ anh không nói về cái con số cụ thể nữa. Tại thời điểm mà mình đang ngồi đây, đang họp đây, thì là con số mà những người nhiễm Covid tiếp tục tăng cao liên tục. Số người thiệt mạng cho đến nay thì chắc cũng đã 6 người rồi, còn chưa biết là nó tăng lên như thế nào nữa. Trong cái tình hình đó thì thứ nhất là có mấy cái ý sau đây. Đầu tiên là anh em mình ở đây hôm nay anh thấy là chấp hành, anh em mình rất nghiêm túc, tất cả đều đeo khẩu trang, mặc dù mỗi lần đeo khẩu trang thì nó ngọt thở lắm luôn á. Thì hôm rồi anh có đi một vòng, anh kiểm tra bên chỗ Coleman thì cũng có một số bạn đã được mua khẩu trang với giá rất rẻ. Khẩu trang có 20.000 cái, trong khi anh bán ra thị trường có 5.000 thôi. Thì anh cũng hứa là trong cái tuần này là sẽ có một buổi sẽ đi đột xuất kiểm tra bên cái tòa nhà của Điền Quân, và anh chắc chắn là anh sẽ kiếm thêm được mớ nữa. Nói đùa thôi, nhưng mà cái đầu tiên thì bên hành chính nhân sự nhớ nhắc tất cả các anh chị em mình là phải nghiêm túc chấp hành cái việc đeo khẩu trang nè, rửa tay sát khuẩn nè, đó, rồi đo nhiệt độ, đo thân nhiệt trước khi bước vào công ty, kể cả không chỉ là nội bộ mình mà luôn cả khách nữa đó. Thì cái này anh đề nghị bên chỗ hành chính nhân sự mình phải nghiêm ngặt. Cái thứ hai nữa là anh muốn là mình phải tổ chức liền phun khử trùng khử khuẩn ngay lập tức trong tuần này, sớm nhất có thể, ở các cái cơ sở của mình. Các cơ sở của mình thì anh nghĩ là trong đó nó bao gồm cả hai cái nơi văn phòng của Điền Quân, văn phòng của Coleman, rồi luôn cả các cái siêu thị mới mở của mình. Thì cái này bên chỗ hành chính nhân sự của team của Điền Quân là team Coleman tụi em tiến hành ngay trong tuần này. Nói chung là bây giờ là mình cũng không biết nó như thế nào, các biện pháp nào có thể khả dĩ được thì anh nghĩ là mình cố gắng mình triển khai thôi. Rồi còn riêng cá nhân anh em mình thì anh nghĩ là thứ nhất là các bạn nào mà có triệu chứng sốt, cảm, ho thì lập tức báo cáo để xin được work from home, làm việc ở nhà liền. Cái này thì bên hành chính nhân sự giải quyết linh hoạt đó. Thì cái này rồi riêng các bạn trưởng bộ phận thì tụi em cũng lưu ý cái phần này giùm anh, để làm sao mà đảm bảo được rằng là nói chung là không có bạn nào mà đau ốm hay là ương yếu mà lọt vô trong đây. Bởi vì cái thực ra thì nói giống như các trường hợp mà mình thấy vừa rồi mà họ bị dính Covid mà bị thiệt mạng là không phải là vì Covid mà nó có thể lấy mạng người một cách dễ dàng vậy đâu, mà vì những người đó đề kháng không có, cái mầm bệnh nó nhiều bệnh quá, mà khi đã nhiều bệnh rồi thì nó đụng vô cái là nó quật rớt luôn. Trên thực tế là như vậy.
Nhưng mà để đề phòng thì anh nghĩ là tất cả các bạn nào mình phải thông báo trên toàn hệ thống là bạn nào mà có triệu chứng, cảm thấy mình sốt hay người nó uể oải hay là nọ này kia hay là ho thì ở nhà theo dõi xong rồi đi khám cho nó tới nơi tới chốn, chứ đừng cố gắng tới đây. Nói chung các anh em mình đều rất là trách nhiệm, thích đi làm hơn là ở nhà, nhưng mà trong tình hình này thì nhiều khi mình ở nhà an toàn hơn. Rồi thì đó là một số cái nhắc nhở, một số cái lưu ý thôi. Còn ngày hôm nay thì anh chắc là anh nghĩ là mình các cái vấn đề về công việc thì chắc là anh em mình sẽ triển khai sau. Nhưng mà hôm nay thì anh có một cái muốn chia sẻ một chút xíu cái này thì nó liên quan đến cái văn hóa của công ty. 2 ngày cuối tuần vừa rồi anh nhận được một số cái email của các bạn ở cấp nhân viên cũng có, cấp trưởng phó bộ phận cũng có. Thì các email đó hầu hết là cái này anh cũng chia sẻ luôn, có những bạn mới vào công ty hay là làm công ty thu nhập đâu có mấy triệu xong viết một cái thư rất là tình cảm và xin anh cho phép là tụi em được đóng góp cùng chung tay với công ty trong mùa dịch. Thì anh nhận đâu đó được nhiều thì không dám nói là tới anh nghĩ chắc khoảng đâu đó hơn 20 cái email. Thì đương nhiên nếu mà so sánh cái con số 20 người này với lại cái tổng toàn bộ trên toàn hệ thống mình có đâu đó khoảng 700, trên dưới 700 thì thật ra nó chỉ chiếm một cái phần nhỏ thôi. Nhưng mà điều này nó làm cho anh thực sự rất là xúc động. Chắc là anh em mình vẫn còn nhớ là sau Tết khi mà cái đỉnh điểm của cái đợt Covid thứ nhất hay mình hay nói đùa là cái Covid năm thứ nhất, thì anh cũng có kêu gọi là các anh chị em ở cái cấp trưởng phó phòng trở lên hoặc là những anh chị em có thu nhập cao trở lên thì mình đóng góp giảm trừ 10% lương mình để cùng chung tay với công ty cho đến hết tháng 6. Và đúng là đến hết tháng 6 thì đầu tháng 7 vừa rồi anh mới ban hành ra một cái quyết định là tăng lương trở lại, không còn giảm trừ nữa. Thì mới vừa ban hành cái đó xong lập tức là mọi thứ nó lại ập tới. Nhưng mà ngày hôm nay thì anh cũng chính thức cũng nói với các anh chị em rằng là cái tình cảm của anh chị em dành cho công ty nói chung và dành cho anh nói riêng thì anh rất là cảm kích. Sự đóng góp của mọi người đều rất là sẵn sàng đóng góp để cùng chia sẻ với cái khó khăn hiện tại. Tại vì chắc chắn là em biết rồi, thời gian tới đây thì các chương trình mình sản xuất cũng rất khó, tình hình quảng cáo cũng rất là tệ. Cô Hà ngoài Hà Nội cũng báo là bây giờ em cũng không biết là các cái nhãn hàng họ sẽ cắt giảm ngân sách như thế nào. Chắc chắn là sẽ cắt giảm ngân sách. Thì không có quảng cáo thì cũng đồng nghĩa là cái ngành giải trí rồi các cái nơi sản xuất chương trình nó sẽ ảnh hưởng nặng nề. Nhưng mà hôm nay thì anh thứ nhất là anh gửi lời cảm ơn đến các bạn mà đã quan tâm, chia sẻ với cái khó khăn của công ty. Cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa anh cũng xin thông báo như vậy là tóm lại là khó khăn thì nó đã khó khăn rồi. Cho nên là anh đề nghị là với các bạn bên chỗ hành chính nhân sự, bên chỗ thảo nguyên, bên chỗ phó tổng mà phụ trách cái khối hành chính nhân sự đó, lại các team leader cho em rà soát lại. Không phải là anh không nhận tình cảm mọi người, nhưng mà anh phải xem lại. Có những bạn thu nhập quá thấp mà các bạn đòi đóng góp thì thôi, anh xin phép không nhận. Thì cái này cái từng trường hợp một. Thì anh muốn là tụi em có một cái báo cáo thì trên toàn hệ thống là xem anh em nào các anh em, hầu hết các anh em đang gửi thư về hành chính nhân sự có CC anh vô. Thì tụi em xem lại các cái nhân sự đó rồi từng trường hợp một xin ý kiến. Sẽ có những trường hợp anh nhận mà không có những trường hợp anh sẽ không nhận. Tại vì cái mức thu nhập của các bạn nó đã quá thấp rồi. Biết là các bạn thương anh, thương công ty, nhưng mà anh nghĩ là mình không nên như vậy. Tại vì còn gia đình, còn người thân, còn rất là nhiều thứ. Và mình cũng thống nhất luôn là từ đầu tháng 7 là cái việc giảm trừ 10% sẽ kết thúc. Có nghĩa là anh muốn tất cả các bạn đều được trở lại với mức lương bình thường. Để thực hiện cái lời cam kết của anh. Nhưng mà bên cạnh đó thì nếu bạn nào có mà nhã ý mà muốn bây giờ dạ anh ơi em xin phép được đóng góp, đặc biệt là các anh chị
Anh nghĩ là các anh chị lãnh đạo cấp từ phó phòng trở lên, phó phòng, trưởng phòng, rồi giám đốc công ty thành viên, rồi ban tổng giám đốc vân vân, thì riêng các anh chị này mà chia sẻ thì anh nhận hết đó. Còn lại ở dưới cái cấp các bạn nhân viên bình thường thì anh nghĩ là anh sẽ phải xem từng trường hợp một. Thì hôm nay anh thông báo như vậy, bên hành chính nhân sự nhớ ra một cái thông báo trên toàn hệ thống để thứ nhất anh em không hoang mang, cái thứ hai nữa là mình khẳng định là thôi cứ vậy đi, để mà có gì thì lúc nào đuối quá thì thôi mình bùng cái mình tuyên bố mình dẹp tiệm luôn. Anh em mình cùng nhau đi, người thì đi bán nước mắm, người đi bán nước tương, còn một số anh em thì theo anh Khương Dừa đi bán sầu riêng, đúng không? Rồi nếu có thêm gì trái cây nữa thì ai mở thêm sạp gì nữa thì tính tiếp. Tại vì anh thì nói tóm lại là cái trách nhiệm của người đứng đầu là cho dù là trong mọi tình huống như thế nào mình cũng không có để cho anh em phải lo lắng suy nghĩ. Nên thì anh quyết định như vậy. Đó. Thì nói tóm lại là vẫn muốn nói tóm lại là không phải là không nhận cái sự chia sẻ của các anh chị em mình, nhưng mà anh nghĩ rằng ở đây thì các anh chị em ngồi trong cái phòng này hầu hết là các anh chị em trưởng phó bộ phận, cấp lãnh đạo trở lên, thì cái sự chia sẻ của các bạn thì anh cũng nói luôn là tất cả mọi thứ đều là tự nguyện nha, chứ ngoài ra anh không có một cái yêu cầu gì hết, không có yêu cầu cũng không có kêu gọi luôn. Cái này là anh em tự nguyện. Nhưng mà tại vì hôm nay phải đưa ra câu chuyện này ở đây là vì trong cái đợt cuối tuần vừa rồi là anh nhận được khá nhiều thư mà nó liên tục, có người thì gửi tin nhắn, có người thì gửi email. Thì để mình thống nhất cái việc này á, tại vì một số bạn anh không biết sao các bạn rất là tự nhiên automatic luôn nè, là chia sẻ lên vậy. Thì anh không biết cái này là từ ở đâu phát động, anh cũng không biết, nhưng mà thực tế là đã có những cái email cuối tuần như vậy, thì hôm nay anh cũng thông báo lại để mình thống nhất, chứ không là có bạn nó ủa sao có bạn này tự nhiên giảm trừ rồi bạn đóng góp đi tùm lum là nó rối. Thì cái này anh đề nghị là bên chỗ hành chính nhân sự gửi trên toàn hệ thống, đừng có để bên một nơi nào mà không nhận được thông tin, được chưa? Tóm lại là tất cả những cái gì mà mình đã tính từ hồi trước là mình tính đầu tháng 7 là mất tất cả mọi thứ trở lại bình thường, thu nhập mọi người trở lại bình thường hết thì mình phải giữ. Rồi tiếp theo đó là các anh em, là anh chị em nào mà cảm thấy mình có điều kiện để mình cùng chia sẻ với công ty thì các anh em nó đề xuất gửi email, rồi từng trường hợp mình thông qua. Và như anh nói, có những trường hợp anh sẽ không thông qua, mặc dù cái lòng tốt của tụi em thì anh sẽ coi như là để trong lòng, xem như đây là ân tình đi, nợ ân tình. Nhưng mà một số bạn thì thực sự là anh biết là điều kiện rất khó khăn nhưng mà rất chịu chơi đó. Thì chắc là hôm nay thì anh chỉ có một cái thông báo mà anh nghĩ là này nó rất là quan trọng, bởi vì anh nghĩ nó là cái văn hóa của Điền Quân. Sức mạnh của công ty mình á, là nằm ở chỗ này. Và anh cái điều mà làm cho anh hạnh phúc nhất là không phải vì giảm được một cái khoản tiền đáng kể từ cái sự đóng góp của anh em, mà cái điều làm anh hạnh phúc nhất đó là vì tất cả anh em Điền Quân đều một tinh thần, mất đi cái riêng của mình một chút nhưng mà để giữ cho cái mặt cái chung. Thì anh nghĩ đó là cái văn hóa mà không phải công ty nào cũng có được. Và đúng là chỉ có khi mà lúc mà khó rồi mới thấy được, là người ta nói khó rồi mới thấy được lòng người, thì thật sự là như vậy luôn. Thì cái điều này làm cho anh rất xúc động. Thì cá nhân anh thì anh nghĩ là mình biến cố là lúc nào nó cũng có thể xảy ra hết, và cái quan trọng nhất là chúng ta đối diện với cái biến cố như thế nào. Đừng đợi biến cố xảy đến rồi bắt đầu mới chuẩn bị thì nó muộn rồi. Cái dịch Covid từ đầu năm tới giờ nó cho mình rất nhiều bài học, và cái bài học quan trọng nhất là luôn luôn trong tư thế sẵn sàng. Hầu hết tất cả chúng ta đều không có một cái gì dự phòng hết, và mọi cái dự phòng nó cũng trở nên vô nghĩa. Thì bây giờ kể cả bây giờ dự phòng bao nhiêu đi nữa, nói thật sự luôn, với những tập đoàn lớn nhất nhì Việt Nam hay lớn nhất nhì thế giới, từ giờ tới cuối năm coi chừng là cũng bung luôn, chẳng có một cái gì có thể dự phòng. Cho nên là cái quan trọng nhất là cái tinh thần của mình đó, là sẵn sàng đối diện với tất cả mọi thứ. Thì anh nghĩ rằng là cái sức mạnh của Điền Quân mình nó nằm ở chỗ đó.
Sắp tới thì anh cũng rất là hoan nghênh ha. Ví dụ như riêng mình anh rất là mong muốn là các anh chị em mình, thay vì mọi người xung phong là thôi anh ơi cho em giảm lương bao nhiêu no, anh không cần. Anh mong rằng các anh chị em lãnh đạo là năng động hơn, nghĩ ra những ý tưởng mới để mình kiến tạo ra những cái chuỗi giá trị mới. Ở đây thì anh phải thật sự là rất là kính nể Khương Dừa. Tại vì Khương Dừa là ngay cái thời điểm mà ngặt nghèo nhất rồi xin đi vào mở ra bán trái cây, nó đề xuất với anh ơi giờ em nghĩ là chắc em đi làm thêm cái vụ trái cây, chứ bây giờ sản xuất chương trình, sản xuất phim thì bây giờ nguyên cái team em hai mấy người mà bây giờ sản xuất đình trệ vậy, cũng hưởng lương công ty không biết, thấy nó vô lý quá, thôi giờ tụi em xin xung phong thêm làm bán trái cây. Và thật sự anh rất là, nói chung là về Khương Dừa thì có nhiều khi anh em dẫn qua dẫn lại, mà trên thực tế là rất là, thật sự là anh rất là cảm phục, nếu không nói là hơi ngưỡng mộ, là trong cái thời điểm khó khăn nhất mà vẫn nghĩ vậy. Thì anh mong rằng anh em mình cũng vậy á, nghĩ ra những cái chuỗi giá trị mới, để làm sao mà trong cái thời điểm này biết đâu một cái chuỗi giá trị mới này nó phát ra, một cái giá trị mới này nó bùng lên một cái là anh em mình sẽ có nhiều thứ. Đội ngũ bây giờ, nếu như đội ngũ chúng ta, anh cũng xác định luôn, anh sẽ làm tất cả mọi thứ để giữ đội ngũ và không cắt giảm một thành viên nào trong đội ngũ. Có thể hiểu rằng không cắt giảm một thành viên nào ở đây là những thành viên gắn bó, những thành viên mà tâm huyết, những thành viên thực sự hiệu quả nha. Còn những cái thành viên mà coi như là bám càng hay là gọi là ký sinh thì cái đó thôi không nói. Nhưng mà ở đây thì anh cũng yêu cầu là tất cả các anh chị em mình rà soát đội ngũ, những thành viên nào tốt là tuyệt đối trong thời điểm khó khăn này là mình phải làm sao để giữ được đội ngũ. Còn nếu có phải cắt giảm thì một là mình cắt hết, là anh em mình coi như ra đường hết. Còn trong thời điểm này anh nghĩ là cái quyết tâm là làm sao để nghĩ ra thật nhiều thứ, nghĩ ra thật nhiều giải pháp để cùng nhau vượt qua cái giai đoạn này. Hãy chết thì chết chung, mà sống thì sống chung, nhưng mà sống là sống đàng hoàng, chứ không có sống tạm bợ, không có tầm gửi. Anh không muốn trong đội ngũ mình từ trước tới giờ luôn, chứ không phải tới thời điểm hiện tại. Thì thời gian gần đây thì cũng rất nhiều các tầm gửi tìm đường vào công ty mình. Thì thật sự cái chuyện đó mình phải chấp nhận thôi. Họ vào nhưng họ không hiểu được văn hóa của mình. Họ chỉ nhìn thấy là Điền Quân là một cái mái nhà to quá, nhà anh to quá, rồi anh nhiều thứ vui vẻ quá, nhưng trên thực tế họ chỉ thấy cái hào quang của mình thôi. Và họ không nhìn thấy được là để có được cái ngày hôm nay thì Điền Quân anh em mình nó phải chiến đấu như thế nào. Thì cái này anh cũng nói là quan điểm anh như vậy, cho nên là tất cả các bộ phận từ hành chính nhân sự cho tới các team, từng team một, team leader, phải làm sao để anh em mình hiểu được là cho dù khó khăn cách mấy đi nữa, anh em mình vẫn sẽ sát cánh với nhau cho đến cái giờ phút cuối cùng. Nhưng mà giờ phút làm gì có giờ phút cuối cùng, đúng không? Thì hôm nay anh xác tính lại cái điều đó. Nhưng ngược lại anh cũng yêu cầu là tụi em rà soát lại nhân sự rất là chặt chẽ. Nhân sự nào mà mình không thể đạt yêu cầu, thôi chia tay sớm, để làm sao mà trong cái thời điểm càng như thế này mình có những cái đội ngũ, những cái thành viên mà thực sự xuất sắc. Bởi vì chỉ có những thành viên thực sự xuất sắc, những thành viên mà thực sự tâm huyết với sự nghiệp, thì nó mới giúp cho Điền Quân tạo nên một câu chuyện huyền thoại. Anh nói thì nhiều khi hơi đại ngôn chút xíu, nhưng mà cái video này mình cũng sẽ up lên, tại vì anh rất là tự hào về đội ngũ. 20 mấy cái thư chia sẻ đó nó làm cho anh hạnh phúc vô cùng. Có những bạn mới vào ở bên nhóm Điền Quân Network cũng có những bạn bên phòng dựng cũng có những bạn bên biên tập cũng có, và có những bạn bên food, bên không biết thông tin từ đâu viết cho anh một cái thư, những cái thư rất là xúc động. Đó thì trong cái bối cảnh này mình muốn chia sẻ cái này, thứ nhất là với nội bộ mình, cái thứ hai nữa là cũng gửi lời đến tất cả các doanh nghiệp, đặc biệt là các bạn khởi nghiệp. Thì đương nhiên các bạn khởi nghiệp còn đang rất nhiều khó khăn, và sức mạnh của một doanh nghiệp nó nằm ở chỗ không phải là tiền, không phải là vật chất, mà nó nằm ở những cái giá trị tinh thần. Bởi vì lúc nào biến cố cũng có thể xảy ra, nếu như đoàn kết, nếu mà quyết tâm thì sẽ vượt được hết. Và các bạn đã bắt đầu đi khởi nghiệp
hay là những cái lãnh đạo doanh nghiệp càng tai ba chừng nào thì càng phải thời điểm này phải làm đủ thứ. Có nhiều khi là anh làm cái video xong rồi thấy bà con nhiều bạn doanh chửi lắm, nó đáng đời lắm, mày đặt mở ra cửa hàng này cửa hàng kia làm chi, trong thời dịch mày không lo ở nhà cho nó yên tĩnh, cho nên đó là tư duy của những người bình thường. Còn tư duy của những người lãnh đạo là luôn luôn phải xông pha, bởi vì khi mình tạo ra được một cái giá trị mới thì cũng đồng nghĩa là mình sẽ có thể giúp được rất là nhiều người, và có thể mình giải cứu cho những cái giá trị mà nó xưa cũ. Rồi thì chắc là ngắn gọn cái hôm nay thì cái thông điệp nó ngắn gọn vậy thôi. 20 phút chưa Sang? Trời, nói chuẩn ghê chưa? 2 phút rồi thôi. Chắc là thôi anh xin dừng cái thông điệp là mình ở đây, và một lần nữa xin chúc tất cả quý khán giả nè, rồi các anh chị em mình cố gắng là đầu tiên là giữ gìn sức khỏe, uống nước nhiều vô, ăn uống bồi dưỡng vô, tạo cho mình một sức đề kháng, bởi vì đề kháng tốt thì không có covid nào mà vô nổi hết trơn á, tin tôi đi. Đó. Còn cái thứ hai nữa là xin chúc cho tất cả các bạn là tất cả quý khán giả luôn, ngoài sức khỏe thì cùng nhau chúng ta cùng chung tay để vượt qua cái biến cố này. Mình tin chắc rằng là tất cả chúng ta sẽ vượt qua, đất nước Việt Nam mình cũng sẽ vượt qua cái biến cố mà nó phải nói là lịch sử này, và nó sẽ là một cái cột mốc mà đáng nhớ nhất. Rồi thì thôi chắc là anh xin kết thúc ở đây. Có anh em nào có ý kiến gì thì có ý kiến, còn không thì thôi mình kết thúc ở đây. Khương đi, có quảng cáo gì rồi cho Khương giờ đúng 10 phút rồi nha. Nói đúng 10 phút, đừng nói lố 20 phút. Em xin chào quý vị giả. Dạ thì thật ra thì em nghĩ là em rồi bản thân các bạn ngồi đây cũng là tất cả các nhân viên cũng hiểu được cái thời điểm này nó rất là khó khăn, mà để có được cái công việc thì rất là quý. Bữa giờ Mác Sầu Riêng cũng nhiều người cũng thất nghiệp lắm, họ cũng tới để xin công việc, nhưng mà mình thực sự cái quy mô của mình quá nhỏ, mình không thể tiếp nhận được hết. Đó. Thì em nghĩ là cái thời điểm này khó khăn thì tất cả các anh em mình, riêng bản thân em rồi em nghĩ tất cả mọi người cũng sẽ cùng chung tay, rồi cũng sẽ cố gắng để vượt qua khó khăn. Riêng bản thân em thì em nghĩ em cũng sẽ tiếp tục xin chia sẻ một phần lương của mình để giúp cho công ty bớt một phần chi phí, để có thể đầu tư vô những cái mảng mới, ví dụ như sầu riêng để có thêm cái thu nhập để nuôi đội ngũ, chứ nói chung là mỗi người chia sẻ một phần. Dạ em nghĩ vậy, và em nghĩ tất cả các anh chị em đây cũng sẽ vậy, rồi các bạn nhân viên của em thì em cũng sẽ chia sẻ. Nói chung là không phải là cái sự chia sẻ lương là nó cũng không có giải quyết được gì, nhưng mà quan trọng là tất cả anh em mình phải cố gắng nỗ lực, rồi phát triển thêm những cái mảng mới. Thì có những cái mảng mới thì mình sẽ có cái doanh thu mới, cái lợi nhuận mới, thì mình sẽ đỡ hơn, mình sẽ vượt qua khó khăn. Chứ giờ mình nếu mà cắt lương mà cắt hoài cũng vậy, cũng không làm được gì thì nó cũng chịu không nổi. Dạ. Em cũng bữa giờ thì bán sầu riêng thì cũng cảm ơn tất cả các anh chị cũng đã hỗ trợ. Nói chung là trước mắt là mình phải anh em của mình ủng hộ cái sản phẩm của anh em mình trước, rồi xong rồi tới bà con cô bác người ta, nói chung trong nhà mình ủng hộ của mình trước, rồi mình thấy nó tốt thì bà con cô bác ở ngoài họ sẽ ủng hộ thêm nữa. Dạ. Em thì cũng sẽ ủng hộ nhiều sản phẩm của Roman. Nói chung ảnh cũng thì mua sầu riêng, anh em cũng hỗ trợ qua lại, rồi hai anh em cũng cố gắng. Hy vọng là dịch sẽ qua, với lại công ty của mình sẽ trong vòng hết tháng 7 tháng 8 thì mình sẽ ổn định trở lại để sắp Tết rồi cho mọi người có cái Tết nó vui vẻ hơn. Dạ rồi em cũng có bao nhiêu ý kiến thôi. Dạ. Chính sách sầu riêng thì sao? Hỗ trợ mùa dịch có chính sách sầu riêng có hỗ trợ mùa dịch không? Giờ ăn sầu riêng trừ vô lương. Bây giờ thay vì mình ăn cơm gì đó thì mình ăn sầu riêng trừ vô lương. Sầu riêng cũng nhiều đạm lắm, cũng có nhiều vitamin lắm. Mình ăn sầu riêng để mình tăng cường sức đề kháng. Dạ. Sầu riêng tăng cường sức đề kháng, cái vụ này mới luôn á. Dạ. Thì thôi thay vì uống nước thì mình uống nước mắm đi ha. Rồi. Ăn mắm nhiều vô cho cái cổ họng nó chặt lại.
Rồi thôi cảm ơn Khương. Thôi thì chắc là nói chung thông điệp đầu tháng 8 thì một năm thì mình với lại anh em chỉ quay có ngày đầu năm, ngày chúc Tết, ngày lì xì cho nó vui thôi. Nhưng mà thôi thì đây chắc có lẽ là cái video thứ 2 trong năm, mà cũng mong là không có cái video thứ 3 trong năm để nói những câu chuyện này. Thật ra thời điểm này thì mình cá nhân comment nói riêng và toàn tập thể anh em mình nói chung là cũng nghĩ rằng cái tinh thần á, thời điểm này là đôi khi một cái sự chia sẻ mà nó tích cực về mặt tinh thần thì nó cũng sẽ giúp cho chúng ta có thêm động lực sống, động lực để vượt qua. Chứ còn nếu mà tất cả mọi người đều sống trong sợ hãi, đều sống trong hoang mang, thì cuối cùng là có khi là mình bị cái bệnh khác nó nặng còn hơn cả Covid nữa. Dạ. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video này.